What the teaching you can say? Các bạn có thể nói rằng cái phiên chú luận mà trên giao lộ thì được lấy cảm rất là nhiều từ giáo lý qua rồi. The crossing is. I was really trying to be brave. Trong cái quá trình làm phiên tổ chức là tôi phải khơi dậy cái cảm xúc rất là nhiều đối với cái sự can đảm trong một phiên làm để làm. So I don't want to really say it's about the teaching. Tôi thực sự không muốn nói là đó là nó liên quan về giáo lý của con người. It was an attempt to be brave. Và đó là một cái nỗ lực để tôi khơi dậy sự can đảm. Okay. So I have a very strong question that you asked you about final stage. Yeah, I read some book. They said that in some state we will meet the 100 deities syndrome in the Bible. That's our Vajrayana, and we can know the deity. But I'm very curious about how Krishna and how Muslim. Yeah, then you see the same form, like we know the higher river, and how about the Christian? Then you see the different form on the same lines as Dạ vâng, thưa thầy và các cô chú ạ. Dạ con có hỏi thầy hỏi Rinpoche là con cũng rất là quan tâm đến về Varo teaching, về phân biệt về Varo, bởi vì trong có một số sách thì họ có nói rằng về Varo thì tất cả mọi người đều như nhau, thì sẽ đến một cái giai đoạn chúng ta sẽ thấy được 100 vị Bổn Tôn, giống như ngày hôm qua thì 100 vị Bổn Tôn này giống như mình đã được giới thiệu thì là hành giả khi trăm người mình mới biết được 100 vị này. Vậy còn là đợi Chúa thì sao, và như là ông sao họ có thấy cái hình dạng giống như vậy không? Okay. I was trying. I thought I will explain this in the morning. Tomorrow is kind of maybe too many words, but I'll explain a little bit. I thought I'd do it tomorrow morning. I'll do it as a bit now. Tôi trong cái thì nó có thể là một cái sai nhưng lại hỏi mình sẽ chia sẻ với. Now, I already told you yesterday, deity is really your own nature of your mind. I told you this. Như hôm qua Lượng Lãnh Đạo thì tôi đã nói với các bạn rồi, tức là vị Bổn Tôn thực chất nó chính là bạn muốn tâm của bạn. And do you remember I talked about how, for instance, your unconsciousness is a deity Avalokiteshvara. Và chỉ tôi đã nói là nhận thức đó chính là đức thống nhau. And the form, when you look at visually, is the Jatini Mama, no, it's the Gitiki. Còn cái tướng từ nhận thức lúc là để hưởng tướng sắc tướng là nhận thức tri nhận, chính là vị phối ngẫu Giti. So I'm trying to explain to you, deities are none other than your own form, consciousness, etc., etc. Và tôi giải thích cho các bạn là một tu không khác gì đó chính là tán thức, và các bạn những đối tượng quan sát của tán thức. Now, it doesn't really matter whether you are Christians or Muslims or whatever. As long as you have any consciousness, form, five aggregates, five elements, all of that, you have a deity. Và bất kể là đến từ cái truyền thống tôn giáo nào, đạo Hồi, đạo Chúa, đạo Phật, miễn là chúng ta có năng bổ, chúng ta có tán thức, chúng ta có ngũ đại, thì chúng ta có vị Bổn Tôn. Now, I think the question is specific description
in the form of a 100 peaceful and lawful deity. I'm assuming. Và tôi giả thiết rằng cái giáo lý này dựa trên cái sự mô tả, cái cách mô tả về những cái thức hoặc là những yếu tố vô thần. And this is a very good question. Và đây là một cái câu hỏi mà. So let me explain to you first what we mean by peaceful and what we mean by wrathful. Thì không có cái sự mô tả được trong việc của tôi an bình một khoảng độ chúng ta được bãi hiện an bình thì một khoảng độ. So peaceful is defined by how much can you accommodate. An bình có nghĩa là cái năng lực phát huy tâm tính của các bạn. Shakyamuni Buddha, 2 arms, 1 hand, 1 mouth accommodating. Và giống như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, Ngài có một cái hình dáng bà hạ con người với một đầu và 2 mắt của 2 tay. But even Shakyamuni Buddha, there are some elements. If Shakyamuni Buddha walked into this room, he's supposedly golden color, right? I don't know how accommodating that is. Would you date with somebody who has a gold color? Tuy nhiên là một con tin của có mô tả một vài cái đặc điểm khác biệt của Ngài, chẳng hạn như là thân bàn ẩn, thân sắc bàn ẩn. Thì các bạn có thấy gì là thích hợp phù hợp với ta hay không? Thì bạn có chịu hẹn hò với một người có cái thân bó sắc bàn ẩn phải riêng không? Accommodate. You know, you can accept is peaceful. Những cái gì mà bạn có thể thích tốn nhất, ngươi có thể tiếp nhận được cái tỏa đã trong của ngôn an mà. Now, anything that is more than more unacceptable. Còn đối với những điều mà không khó là để thực thi và tiếp nhận. Is what we call to, meaning wrathful. Và chúng ta đó là cái tính chất của công phẩm học. Like a Malhotra Heruka. 3 face, 6 arms. Some of the Malhotra has like 42 hands. Giống như chư vị Hương Ra thì đại sư No Lai Hương Ra thì ngài có 3 đầu 6 tay, thậm chí có vị Hương Ra thì có 42 cái đầu. So I think I have already explained to you some description of as we get sharper and sharper and sharper, even a flower, we begin to see so many aspects that it cannot be accommodated. Remember? Và tôi nghĩ rằng là tôi đã có chia sẻ với bạn về cái trạng thái tâm thức của chúng sanh trong 3 mùa. Tức là khi trong cái trạng thái đó người ta thức trở nên rất là nhạy bén và thậm chí các bạn nhìn một bông hoa với tất cả cái khía cạnh của cái chi tiết tinh kỳ vi tế các bạn cũng có thể tiếp nhận được. But I know the description of the deities. Tuy nhiên tôi biết là những cái mô tả về trên Bổ Tôn. When you describe, then there's always a cultural aspect. Thì khi mà mô tả như vậy chắc chắn là sẽ mang cái yếu tố của văn hóa truyền thống. Cultural aspect is very strange. I mean, it's very interesting. Và cái phương diện văn hóa truyền thống này khá thú vị. Like Chinese, somehow Chinese people think long beard is somebody who's trustable. Ví dụ như người Trung Quốc họ sẽ có cái thái điểm để ý tưởng là ai mà có bộ râu dài đó thì rất là cái người gì đó có thể tin được cái tin. Right? Lao Tzu, Giống như là tự Chuang Tzu, sang tự saint. đó chính là một thân Long beard. râu dài You know, it's culture. This always comes in. thì đó chính là những cái phương diện của văn hóa gồm biết là. Now I have something to tell you, which is probably
little controversial. Tôi có cái điều khá là đôi cãi muốn chia sẻ với các bạn. Lot of the Rasul deities you are referring, Hầu như tất cả cái thuật ngôn của một là biết. do you know Tantra, Vajrayana teaching really was a very big thing in the places like Pakistan, Afghanistan. Các bạn có biết những cái địa điểm như là Pakistan và Afghanistan thì rất là quan trọng đối với giáo lý của con trị của người không? Yeah. Do you know that? Historically. Xét về mặt lịch sử, các bạn đúng không? And because of that, many Japanese, Rasul Japanese, they have red hair. Đó là lý do vì sao mà chương Dakini chưa có ảnh hưởng được có tóc đỏ, Blonde hair, tóc vàng, curly hair. tóc xoăn. And by the way, Shakyamuni Buddha is an Iranian. Do you know that? Aryan, I should say. Và Đức Phật Thích Ca Mâu Ni có cái là trưởng tọa của Aryan. Yeah. In Vietnam, the Shakyamuni Buddha are written in blue. Ở Việt Nam, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đó tô mắt cũng là xanh. I don't know whether you, but Aryan Shakyamuni Buddha's eyes are blue. He's a Caucasian, Mongol, Caucasian. I think Shakyamuni Buddha was a Caucasian. Và tôi nghĩ rằng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni có cái nguồn gốc những tổ tiên từ có cái dòng huyết thống của người giống như những tộc Mông Cổ. Aryan. Iran. Xuất phát từ cái tộc Aryan của người Iran. Maybe little controversial for some of you, but I think it's quite true. Có thể là điều này khá là tranh cãi đối với các bạn, nhưng đối với công việc có thể đây là sự thật. What I wanted to tell the person who's answered the question, asking this question, a lot of Rasul deities are very Persian look. Persian. Đối với tôi thì cái điều mà tôi muốn nói với bạn đọc câu hỏi này đó chính là đa phần chương của môn phận một thì liên quan có một cái truyền thống với dùng ba tư đó là nướng. If Tantra started from Chang'an, yeah, Nếu như Xia, right, Chang'an. Nếu như mà luận điểm xuất phát từ Triều Đan, I am sure Mahmoud and Heluka will have a long beard. thì tôi chắc chắn là đưa ra sẽ có một ao gà, Long eyebrow. thậm chí là sẽ có hàng truy lông mày của một gà. The other day I went to a local deity temple. What's the name? The temple, the local deity temple. You went there, you were there. Ví dụ như cái vậy ở trong đền Ngọc Sơn, You know, near the lake. Yeah. ở trong cái You know, the Vietnamese you know. giống như là Lâm Trần chúng ta đang ở trên đền Ngọc Sơn. Most of them have beard. Đa phần quý vị có một ao là Long mustache, long beard. So I have a feeling Vietnamese also think long bearded people are, I don't know, respectful. tôi nghĩ là đối với người Việt Nam cũng giống như người Trung Quốc, những người có một ao dài thì đâu được tôn kính kính trọng kính ngưỡng. My point I'm trying to make is graceful look, peaceful look is very individual, influenced by culture. Tôi muốn nói cái điểm trên ý đó chính là cái sắc tướng an bình trong phẫn nộ thì chủ yếu mà bị ảnh hưởng từ văn hóa. That's okay, that's no problem.
Nên nó không phải là vấn đề. When the Christians die, they will have a different kind of rotten looking. Cho nên khi mà người có đạo chúng qua đời thì họ sẽ là cái một bộ phẫn nộ trong một cái sắc tướng khác. Not worse or not better, I'm not saying that. Tôi không nói về cái phương diện mà xấu hơn lại hơn tốt hơn. And I'm also not saying correct or incorrect. Và tôi cũng không nói về cái phương diện đúng sai. Basically unfamiliar, unaccommodated. Cái quan trọng là để chúng ta tiếp nhận được không? Also very individual. Và cái trải nghiệm trong bao gồm vào mỗi cá nhân. Also, because it's individual, it changes. Và vì nó phụ thuộc vào mỗi cá nhân cho nên cái kinh nghiệm sẽ thay đổi. Some of you young people, Một số trong chúng ta còn trẻ, if you die, nếu các bạn đâu rồi, I don't know, your peaceful deities may look like a game of people. thì có thể một trong những cái vị bộ tôn an mừng các bạn sẽ nhìn giống như là ca sĩ. But if somebody older died, Đối với một số người lớn tuổi hơn, nếu các bạn qua đời, your wrathful deities may look like a game of people. thì có thể cái bộ tôn phẫn nộ của các bạn cũng là những cái người ca sĩ Hàn Quốc. Because you know, for some of us older people, K-pop people are so scary. Ở trong đó thì tôi có tụ vị những thầy và những cái ca sĩ Hàn Quốc thời nay cảm thấy rất là sợ hãi. So it's individual also. Do đó nó phụ thuộc vào kinh nghiệm tập ý của tập nghiệp. Now some of the deities are represented with different head. Tôi đã giới thiệu các bạn một số các bộ tôn phẫn nộ có nhiều đầu. This has inexhaustible amount of explanation, but we have no time. Và nó có ẩn chứa rất là nhiều cái ý nghĩa hàm nghĩa trong đó, chúng ta không có thời gian để Like one of the deity has a woodpecker head. You know, bird woodpecker. Ví dụ như có một cái bộ tôn có một cái đầu những chim cỏ kiến, Some like a fox. hoặc là một ếch, Yeah. hoặc là You know, the biggest challenge of Buddhism is because we need intention. thế thì cái thử thách lớn nhất của Phật giáo đó là chúng ta cần phải truyền dạy giáo pháp, When we teach, we need to use language. và cái truyền dạy giáo pháp thì phải sử dụng ngôn từ, We need to use symbolism. phải dùng những cái biểu tượng. And many times, because Buddhism sort of originated from India and that part, we tend to use the similar language and symbolism. Và do các bạn cũng biết rằng là Phật giáo xuất phát từ Ấn Độ và truyền cho các nước khác thì chúng ta còn phải sử dụng ngôn ngữ cũng như là những cái biểu tượng tương tự với Ấn Độ. So, only a great bodhisattvas know how to teach individually. Và chỉ có một vị đại Bồ Tát mới biết cách ban cái giáo huấn thích hợp với từng mỗi nhân vật. Okay, one more question and then we can